Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ công thức bánh tiêu mè nha. Một món bánh tiêu chiên cực kỳ đơn giản, mình ủ men, bánh cũng thơm phức Bên trong có nhiều rễ tre, bánh tiêu với một cái trứng béo béo giòn giòn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây 300g bột mì đa dụng là 2 chén ăn cơm. Còn này là 2 đến 3 muỗng canh đường. Mè trắng khoảng 50g. Một cái trứng gà lớn, 4g men khô, men ngọt là men làm bánh mì thì các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. Thêm chút xíu muối cho bánh nó ngon. Rồi bây giờ đập cái trứng mình cho vào trong thau trước một cái. Tiếp theo là phần đường 2 đến 3 muỗng canh. Khuấy sơn cái nha, cho trứng với đường nó tan sơn cái. Bánh tiêu thì thường sẽ không có trứng, nhưng hôm nay mình làm có trứng, bánh nó cũng dễ nở. 150ml nước lọc bình thường, còn thích béo ngon hơn thì dùng sữa tươi không đường nha. 4g men khô cũng cho vô luôn, trộn sơ qua. 300g bột mì đa dụng hoặc là cái loại từ 8 cho đến 11 protein, thêm chút muối. Còn này là 1 muỗng cà phê baking powder, bột nở làm bánh. Có thì các bạn cho thêm vô, còn không có thì bỏ qua cũng không sao nha. Có thì cái bánh của mình nó sẽ xốp xốp hơn, để lâu nó không cứng. Trộn đều xong thì mình thấy phần bột nó đã phủ đều nước và trứng rồi. Bột vậy là nó vừa, các bạn đừng có sợ khô. Mình thêm vào trong đây muỗng canh dầu ăn nữa đi. Dùng tay nhồi đều lên cho nó quyện lại khối. Thì bột nó sẽ hút nước đều hơn, phần bột da nó cũng láng. Bột mì thì các bạn nhồi sơ là mình thấy nó láng rồi. Nó quyện lại, nó không còn thấy ướt nữa là được rồi nha. Bột lúc này nó sẽ hơi ẩm ẩm chứ không quá khô. Mình sẽ đậy kín ủ men cho nó nở cỡ chừng tiếng đồng hồ. Thời tiết nóng là 1 tiếng, còn nếu mà trời mát quá thì 2 tiếng. Thì bột của mình nó nở gấp đôi. Quay trở lại phần bột, nếu mà các bạn thấy nó nở lên gấp đôi là được rồi, không cần phải chính xác thời gian đâu. Trời nóng nóng thì bột nhanh nở lắm. Mình sẽ lấy bột ra. Cái bề mặt rất là láng bóng luôn nha. Ở bên dưới các bạn thấy phần bột nó có sủi sủi vậy nè, là bột nó đạt ngon rồi đó. Lấy nó ra tấm thảm bột. Các bạn nhớ là mình không có thêm bột khô nha. Lúc này mình thấy nó sẽ hơi dính tay, có thể thoa chút xíu dầu ăn vào trong tay nó không có dính. Nhưng mà tuyệt đối là không có cho bột khô lên, tại vì mình cho bột khô nó sẽ không bám mè. Xe cho nó dài ra rồi cái mình chia. Tùy các bạn thích cái bánh lớn hay nhỏ thì mình chia khoảng chừng 10 cái bánh đi, là mình thấy bánh nó vừa ăn. Mỗi một cái cục bột thì mình sẽ lận từ ở bên trong ra bên ngoài vậy nè, để cho phần da nó láng chút. Các bạn cán ra mình chiên nhìn nó cũng đẹp hơn nha. Rồi cái túm đều cái mép ở bên dưới lại, nó hơi dính dính vậy nè. Mình làm thì một chút nữa mình phủ mè nó mới bám. Còn các bạn mà cho bột khô nó không dính thiệt, nhưng mà một chút nó cũng không bám mè luôn Cứ làm lần lượt những cái viên bột còn lại. Xong rồi bây giờ mình sẽ lăn qua mè. Lăn vậy nè, bột nó đang ẩm ẩm ướt ướt các bạn lăn nó bám được mè nhiều lắm. Còn như người ta bán thì người ta đâu có lăn mè nhiều đâu, nên là phải phủ thêm chút xíu bột khô. Mình cứ cho nó lăn hết phần mè lên trên cái bề mặt bột. Vậy chúc các bạn chiên ra mè nó phủ khắp cái bánh, ăn nó ngon lắm, nó thơm phức Mình làm ăn ở nhà nên không có sợ bị hao tốn. Cứ làm nhiều nhiều ăn cho nó ngon. Xong rồi lúc này mới phủ thêm bột khô, bột mì khô thì mình mới cán bánh nó ra, nó không dính nha. Và khi các bạn chiên nó cũng ngon nữa đó, cầm lên nó không dính tay. Cán mỏng ra. Thích cái bánh có cái ruột nó đặc thì mình cán vừa vừa. Còn thích như cái bánh mà nó mỏng ruột mà nó căng phình lớn thì các bạn cán mỏng luôn. Tùy ý thích nha. Cán vừa vừa thì nó có ruột, ăn nó ngon hơn là nó mỏng quá. Cán sơ qua hết một lần rồi cái mình chiên luôn. Bột cán xong bắt đầu chiên được rồi. Cho dầu ăn vào trong chảo nha. Các bạn dùng cái chảo sâu lòng để cho một chút nó nổi lên trên nữa là vừa. Rồi bây giờ mình sẽ lấy bánh đi chiên nè. Tại vì bột ủ men nó dễ lắm. Mình ủ nó đã nở rồi nên bây giờ mình đi chiên là được, không có cần phải ủ thêm nữa đâu.
Khi mà dầu á, nó phải sôi quanh đũa thì mình mới chiên được, bánh nó không có bị chai. Và chiên bánh tiêu thì các bạn nhớ để lửa nhỏ vừa nha, ở mức trung bình thôi, đừng có lớn quá. Khi mà cho vô các bạn xay cái bánh vậy nè, để cho bánh nó tiếp xúc dầu. Còn mà để lửa lớn quá là nó chưa kịp nở mà nó bị khét á, tại vì trong bột mình có đường ngọt đó. Đè cái cạnh nó xuống để cho nó nở. Bắt đầu các bạn thấy dầu nó nóng đều cái bánh là bánh bắt đầu nó nở lên nè. Rồi mình trở bề một cái, đè nó xuống nha. Nhớ là phải đè nó xuống, tại vì cái bánh này nó nổi lên trên á, nó không tiếp xúc được dầu nhiều. Không đè xuống là nó sẽ không có nở. Và trở bề, lúc đầu á mới vô là phải trở bề, nó mới nở phình đều cái bánh. Vậy là bánh nó đã giòn ngon thơm phức rồi nè, lấy nó ra. Cũng lần lượt mình cứ thả vô, để mức lửa trung bình thấp, đừng có lớn quá. Nếu như bếp điện á, thì các bạn để ở mức 4/10 đi, là bánh của mình nó vừa chín. Đè cái cạnh để cho nó nở bung phần bột nè. Cái nào cũng vậy, các bạn để vô là mình đè xuống một chút xíu. Khi mà nó nở, bắt đầu mình trở bề nha. Rồi cái mình đè tiếp tục nè. Hoặc là kỹ hơn, các bạn múc dầu á, mình tưới trực tiếp lên cái bánh luôn, thì cái bánh nó nhanh nở lắm, không cần phải đè. Lấy cái giá đó, múc dầu bỏ vô, rưới lên thì nó tiếp xúc được dầu nóng, cái bánh nó cũng nở. Bánh làm bằng men á, thì dễ nở hơn bột nở lắm. Rồi vớt lên, các bạn cũng chiên lần lượt cho đến hết phần bột giống vậy nha. Khi mà nó ráo dầu thì mình sẽ gấp nó qua một bên. Nhìn cái bánh nó căng phình hấp dẫn quá chừng. Hay cái bánh đầu tiên đó, cái nào cũng nở đều và căng phình hết. Bánh tiêu mè, một món bánh từ bột mì mà mình thấy rất là dễ ăn. Từ người lớn cho đến con nít gì cũng rất là mê luôn. Chỉ đơn giản là bột, có thêm cái trứng. Có thêm cái trứng thì mình thấy nó càng ngon hơn nha. Bánh nó thơm và nó béo. Lớp mè thì nó giòn. Dễ làm mà ngon miệng. Có men á, thì mình dễ làm lắm, dễ thành công lắm. Không có bị xẹp giống như là các bạn dùng hoàn toàn bột nở đâu. Đây các bạn thấy cái bánh ngon ha. Bên trong là cực kỳ mềm xốp. Cái bánh này các bạn để qua ngày hôm sau nó vẫn xốp mềm chứ nó không cứng gì hết á. Mình chiên bữa nay nha, để ngày mai mình ăn vẫn ngon luôn. Cứ để bên ngoài bình thường, đừng có cho tủ lạnh. Bên trong nó căng phình rỗng ruột. Có thêm rễ tre nè. Cái bánh này là mình cán vừa nha. Đừng có cán mỏng quá là nó không còn cái ruột luôn á. Còn mình cán vừa thì nó còn ruột xung quanh. Nhưng mà nó nở căng đó, nên các bạn thấy ở bên trong nó rỗng. Xé cái bánh là mình cảm nhận cái độ mềm xốp chứ nó không cứng. Có mè nhiều quá nhìn nó cũng ngon ha. Mè nó thơm lắm, bánh tiêu là phải có mè. Ngọt nè, béo từ trứng, ngọt cũng đậm đà, ăn ngon lắm. Các bạn làm thử công thức của mình nha, ăn nhiều hay ăn ít đó thì có thể nhân chia nguyên liệu ra. Ăn ngon mà dễ dàng, chỉ 1 tiếng đồng hồ ủ bột. Đó, bên trong mềm xốp nè, không có chai cứng gì đâu. Bảo đảm ăn ngon, dễ làm, ai cũng sẽ thành công bánh tiêu ngon tại nhà luôn á. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh, vui lòng chia sẻ video, đăng ký ủng hộ kênh mình ha. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn mua ủng hộ mình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.